Hãy tưởng tượng bạn đang quản lý một cơ sở dữ liệu khổng lồ với hơn 1 tỷ người dùng. Mỗi giây trôi qua, có hàng chục ngàn yêu cầu truy vấn đổ về không ngừng nghỉ. Nhiệm vụ của hệ thống là phải tìm ra chính xác một hồ sơ duy nhất, nằm ẩn sâu bên trong các phiến đĩa của chiếc ổ cứng cơ học này. Với khối lượng dữ liệu khổng lồ lên tới hàng terabyte, nếu chúng ta áp dụng các phương pháp tìm kiếm thông thường, hệ thống sẽ nhanh chóng rơi vào trạng thái thất cổ trai vật lý và sụp đổ hoàn toàn. Thế nhưng trong thực tế, các cơ sở dữ liệu hiện đại lại có thể truy xuất chính xác thông tin bạn cần chỉ trong vỏn vẹn vài miligiây. Phép màu nào đang diễn ra bên dưới lớp vỏ kim loại này? Bí mật nằm ở B-tree, là cấu trúc dữ liệu quyền lực nhất thế giới database. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau giải phẫu tận gốc cấu trúc này để xem cách nó bẻ cong giới hạn input, output của phần cứng và cứu rỗi các hệ thống cơ sở dữ liệu quy mô toàn cầu. Giả sử dữ liệu của bạn chỉ được lưu trữ thô sơ thành một danh sách kéo dài, vô tận trên ổ cứng. Để tìm kiếm hồ sơ của một người dùng cụ thể, cơ sở dữ liệu không có nhãn quan siêu phàm nào cả. Nó buộc phải lướt qua từng bản ghi một, từ đầu đến cuối. Đây chính là thuật toán quét tuần tự. Ban đầu với vài ngàn bản ghi, tốc độ có vẻ vẫn ổn định. Nhưng khi con số phình to lên đến hàng chục triệu hay hàng tỷ, câu chuyện lập tức rẽ sang hướng thảm họa. Bạn có thể thấy thời gian phản hồi đang tăng vọt một cách tuyến tính. Chiếc kính lúp tìm kiếm phải lội qua vô số dữ liệu rác, vô ích, trước khi tình cờ chạm đến đích. Lúc này, CPU phải hoạt động hết công suất chỉ để thực hiện những phép so sánh vô nghĩa. Còn ổ cứng thì rên rỉ vì thắt cổ trai input, output. Độ phức tạp Honor biến hệ thống của bạn thành một cỗ máy rùa bò. Rõ ràng, việc lưu trữ dữ liệu thành một mảng phẳng đơn thuần là một bản án tử cho bất kỳ hệ thống quy mô lớn nào. Chúng ta không thể ép người dùng chờ đợi 10 giây cho một cú click chuột. Cần phải có một sự đột phá trong cách tổ chức cấu trúc dữ liệu. Để giải cứu hệ thống khỏi thảm họa quét tuần tự, các nhà khoa học máy tính đã nhấc bổng mảng dữ liệu một chiều lên và tái cấu trúc chúng thành một không gian phân cấp hai chiều. Đó là cây tìm kiếm nhị phân hay còn gọi là binary search tree. Thay vì duyệt mù quáng từng dòng, BST chọn một phần tử làm gốc. Nguyên lý cực kỳ đơn giản, mọi dữ liệu nhỏ hơn gốc sẽ rẽ sang nhánh trái và lớn hơn sẽ rẽ sang nhánh phải. Các bạn hãy nhìn cách hệ thống tìm kiếm lúc này. Giờ bắt đầu từ gốc, một tia sáng kiểm tra và rẽ nhánh. Điều kỳ diệu là sau mỗi một bước nhảy, nó lại bỏ hoàn toàn một nửa số lượng bản ghi không liên quan. Giống như việc bạn xé đôi cuốn danh bạ để tìm một cái tên vậy, độ phức tạp từ honor cồng kềnh giờ đã được nén xuống chỉ còn all-log nữa. Với 1 tỷ bản ghi, thay vì phải quét 1 tỷ lần, hệ thống lúc này chỉ mất tối đa 30 bước nhảy để tìm thấy hồ sơ của bạn. Thực sự quá nhanh và quá hoàn hảo. Nhưng mà khoan, nếu BST hoàn hảo đến vậy, tại sao các hệ quản trị cơ sở dữ liệu khổng lồ lại không dùng nó? Tại sao chúng ta lại gọi đây là một giải pháp không tối ưu? Sự thật là BST rất tuyệt trên lý thuyết, nhưng nó sẽ sớm sụp đổ khi đâm sầm vào bức tường vật lý tàn khốc của ổ cứng cơ học. Mọi thứ trên lý thuyết có vẻ hoàn hảo cho đến khi chúng ta đâm sầm vào một giới hạn vật lý tàn khốc, đó là bức tường input-output. Hãy nhìn vào kiến trúc máy tính thực tế. Ở tầng trên, chúng ta có bộ nhớ RAM với tốc độ xử lý nhanh như chớp điện. Nhưng ở tầng dưới, toàn bộ dữ liệu lại được lưu trữ vĩnh cửu trên các ổ cứng cơ học HDD. Sự chênh lệch tốc độ giữa hai tầng này lên tới hàng triệu lần. Với cấu trúc cây nhị phân, mỗi một nốt thường nằm rải rác ở một vị trí ngẫu nhiên trên phiến đĩa. Hãy quan sát điều gì xảy ra khi hệ thống bắt đầu tìm kiếm. Mỗi lần thuật toán rẽ nhánh, nó buộc kim từ của ổ cứng phải nhảy sang một vị trí mới. 1 nhịp, 2 nhịp, 3 nhịp, màn hình bắt đầu báo động đỏ. Với 1 tỷ bản ghi, BST cần tới 30 bước nhảy. Nghe có vẻ ít, nhưng 30 lần truy cập đĩa cứng ngẫu nhiên, nhân lên với hàng chục ngàn yêu cầu mỗi giây, sẽ tạo ra một thắt cổ chai bóp nghẹt toàn bộ cụm máy chủ. Nguyên nhân cốt lõi là do cây BST quá cao và gầy. Chiều cao của cây chính là kẻ thù tàn độc nhất của hiệu năng đĩa cứng. Để phá vỡ bức tường vật lý này, các kỹ sư phần mềm phải tìm ra một cách thiết kế hoàn toàn mới. Làm sao để cây không mọc cao lên nữa, mà phải mọc phình to ra theo chiều ngang? Đó chính là lúc B-tree xuất hiện. Để phá vỡ bức tường vật lý input-output, chúng ta cần thấu hiểu cách cơ sở dữ liệu thực sự tương tác với ổ cứng. Ổ cứng không bao giờ đọc dữ liệu theo từng byte lẻ tẻ. Giống như việc bạn không bao giờ thuê một chiếc xe tải khổng lồ chỉ để chở một hạt gạo. Hệ thống luôn đọc và ghi dữ liệu theo từng khối lớn, được gọi là page hoặc block. Một page thường có kích thước cố định, ví dụ như 4 KB hoặc 8 KB. Dù thuật toán của bạn chỉ cần tìm một con số bé xíu, kim từ của ổ cứng vẫn phải tốn chừng đó công sức cơ học để tải trọn vẹn toàn bộ một page lên RAM. Hãy nhìn vào cấu trúc không gian này. Nếu chúng ta tiếp tục sử dụng cây nhị phân thông thường,
Một nốt bé nhỏ sẽ nằm lọt thỏm, cô độc giữa không gian bao la của một page. Khoảng trống khổng lồ còn lại bị vứt bỏ hoàn toàn. Một sự lãng phí tài nguyên khủng khiếp. Từ nỗi đau này, một câu hỏi mang tính bước ngoặt được đặt ra là: nếu đằng nào hệ thống cũng bắt buộc phải mất thời gian để đọc nguyên một khối 8 KB lên RAM, tại sao chúng ta không nhồi nhét hàng chục, thậm chí hàng trăm mốc dữ liệu vào chung một page duy nhất? Cùng một chi phí input-output vật lý, nhưng lượng thông tin chúng ta thu về tăng gấp hàng trăm lần. Ý tưởng tối ưu hóa không gian này chính là viên gạch nền móng đầu tiên kiến tạo nên Bechi. Chào mừng bạn bước vào trái tim của Bechi. Khi chúng ta quyết định nhồi nhét tối đa dữ liệu vào một khối block duy nhất, khối block đó chính thức tiến hóa thành một nốt của Bechi. Khác với cây nhị phân, nơi mỗi nốt chỉ có đúng một giá trị và hai nhánh rẽ, nốt của Bechi là một mảng cấu trúc khổng lồ. Yếu tố cốt lõi định hình nên kiến trúc này được gọi là bậc hay degree, thường được ký hiệu là M. Bậc M quy định giới hạn vật lý và logic của một nốt. Hãy cùng giải phẫu cấu trúc này xem sao. Bên trong một nốt, chúng ta có hai thành phần chính là key và pointers. Một nốt bậc M có thể chứa tối đa M-1 key. Các key này không nằm lộn xộn, mà bị ép buộc phải sắp xếp tăng dần một cách nghiêm ngặt. Chúng đóng vai trò như những cột mốc phân luồng giao thông. Nằm xen kẽ hoàn hảo giữa các cột mốc này là những con trỏ, hay pointers. Một nốt sẽ có tối đa M con trỏ dẫn hướng xuống các nốt tầng dưới. Nếu bạn tìm một số nhỏ hơn key đầu tiên, bạn đi theo con trỏ ngoài cùng bên trái. Nếu lớn hơn, bạn đi sang phải. Nhờ cấu trúc mảng đan xen này, thay vì chỉ có thể chia đôi không gian tìm kiếm, Bechi có thể chia không gian thành hàng trăm, hàng ngàn ngã rẽ ngay tại một nốt duy nhất. Kết quả là gì? Cây không mọc cao lên, mà lan rộng ra theo chiều ngang, một hình thái tiến hóa để đè bẹp giới hạn của ổ đĩa cơ học. Bây giờ, hãy xem cỗ máy Bechi này hoạt động như thế nào trong thực tế. Giả sử cơ sở dữ liệu của bạn nhận được một truy vấn khẩn cấp và phải tìm kiếm hồ sơ có ID số 42. Tia sáng tìm kiếm của CPU ngay lập tức được phóng vào nốt gốc. Nó bắt đầu quét từ trái sang phải, so sánh ID 42 với từng cột mốc key bên trong nốt. Đầu tiên, nó gặp key số 10, 42 lớn hơn 10. Tia sáng tiếp tục lướt sang phải. Tiếp theo, nó gặp key số 25, 42 vẫn lớn hơn 25. Nó lại đi tiếp. Nhưng khi chạm đến key số 50, thuật toán nhận ra là 42 nhỏ hơn 50. Bất chợt tia sáng lập tức phanh lại. Theo logic, dữ liệu số 42 chắc chắn không thể nằm ở bên phải số 50, mà nó bị kẹp chặt trong khoảng từ 25 đến 50. Ngay tại khoảnh khắc đó, tia sáng chui tọt xuống con trỏ nằm chính giữa key 25 và 50. Và rồi, nó xuyên qua các tầng không gian và rơi chính xác xuống nốt con chứa giải dữ liệu tương ứng. Chỉ bằng vài phép so sánh đơn giản ngay trên bộ nhớ RAM tốc độ cao, hệ thống đã loại bỏ được hàng triệu, thậm chí hàng tỷ bản ghi vô ích mà không cần phải chạm đến mặt đĩa cứng. Đây chính là nghệ thuật tối ưu hóa truy vấn. Khám phá xong cơ chế tìm kiếm, giờ là lúc chúng ta nạp thêm dữ liệu vào hệ thống trong Bechi. Dữ liệu mới luôn luôn được chèn vào các nốt lá ở tận cùng đáy cây. Hãy xem kịch bản lý tưởng nhất diễn ra như thế nào. Giả sử hệ thống cần chèn thêm ID số 35 và một nốt lá vẫn còn không gian trống. Tia sáng CPU mang theo khối dữ liệu 35 đáp xuống nốt. Nó lướt qua các cột mốc để dò đường. 35 lớn hơn 10. Tiếp tục, 35 lớn hơn 25. Nhưng 35 lại nhỏ hơn 50. Nó nhận ra vị trí của mình phải nằm kẹp giữa 25 và 50. Ngay lập tức, một vũ điệu cơ học diễn ra. Để bảo vệ nguyên tắc sắp xếp tăng dần tuyệt đối, hệ thống tự động đẩy số 50 và 80 trượt mượt ma sang bên phải, tạo ra một khoảng trống hoàn hảo. Khối dữ liệu 35 nhẹ nhàng hạ cánh vào đúng vị trí. Mọi thứ diễn ra trong sự bình yên và trật tự. Đây là kịch bản chèn dữ liệu tốt nhất. Chi phí input-output cực thấp vì mọi thao tác dịch chuyển chỉ diễn ra trên bộ nhớ RAM. Nhưng cơ sở dữ liệu của bạn không ngừng phình to. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu một ngày chiếc hộp này đã chật ních và không còn sức chứa cho bất kỳ dữ liệu nào nữa? Sự bình yên không kéo dài, mãi. Cơ sở dữ liệu của bạn liên tục nhận thêm hàng triệu dòng thông tin mới mỗi phút. Hãy xem điều gì sẽ xảy ra khi một nốt đã bị nhồi nhét đến mức giới hạn. Khối nốt lá hiện tại đã đầy ắp với các cột mốc là 10, 25, 35, 50 và 80. Bất ngờ, tia sáng CPU mang theo khối dữ liệu số 40 lao tới. Thuật toán tìm đúng vị trí của số 40 là nằm giữa 35 và 50. Nhưng khoan đã, màn hình bắt đầu báo động đỏ. Nốt rung lên bần bật, không còn bất cứ một khe hở nào để trượt dữ liệu nữa. Cấu trúc vật lý của block đã cạn kiệt. Thay vì sụp đổ hay báo lỗi tràn bộ nhớ, Bechi kích hoạt cơ chế sinh tồn vĩ đại nhất của nó, đó là phân tách nốt, hay còn gọi là split. Bùm, khối nốt quá tải bị vỡ làm đôi. Dãy số được chia cắt.
Các số nhỏ hơn là 10 và 25 dạt sang nốt bên trái. Các số lớn hơn gồm 40, 50, 80 dạt sang nốt bên phải. Vậy còn giá trị nằm ở chính giữa là số 35 thì sao? Bị ép bởi lực nén khổng lồ, số 35 bị bắn văng lên không trung. Nó lơ lửng và lập tức tạo thành một rễ mới là một nốt tra tầng trên. Từ nốt tra này, hai sợi dây liên kết được phóng xuống, ôm trọn và kiểm soát hai nốt con vừa được sinh ra. Báo động đỏ biến mất, nhường chỗ cho ánh sáng xanh của sự ổn định. Bạn có nhận ra điều kỳ diệu vừa diễn ra không? Trái ngược với cây nhị phần mọc từ trên xuống dưới một cách lộn xộn, Bechi luôn luôn mọc từ dưới lên trên. Chính cơ chế bứt phá này đảm bảo mọi nốt lá luôn nằm ở cùng một độ sâu. Dù bạn có chèn thêm 1 tỷ bản ghi, cây vẫn đạt trạng thái cân bằng tuyệt đối. Tốc độ input-output đĩa cứng vĩnh viễn được bảo vệ. Sau khi chứng kiến khả năng tự mở rộng vô hạn, hãy xem cách Bechi dọn dẹp những dữ liệu không còn giá trị. Giả sử người dùng mang ID số 50 quyết định xóa tài khoản của mình khỏi hệ thống. Tia sáng CPU một lần nữa xuất phát từ nốt gốc. Nó nhận thấy 50 lớn hơn 35, nên lập tức rẽ sang nhánh bên phải và đáp xuống nốt lá tương ứng. Tại đây, tia sáng quét qua và khóa mục tiêu chính xác vào khối dữ liệu số 50. Lúc này, nốt lá đang chứa 3 giá trị là 40, 50 và 80. Theo luật của Bechi bậc 5, một nốt chỉ cần duy trì tối thiểu 2 giá trị là đủ điều kiện sinh tồn. Vì vậy, hệ thống tự tin thực hiện một thao tác hủy diệt trực tiếp. Khối dữ liệu số 50 bị xóa sổ và bốc hơi hoàn toàn khỏi bộ nhớ. Ngay sau đó, để bảo toàn tính liên tục, khối số 80 trượt mượt mà sang bên trái, lấp đầy khoảng trống vừa được tạo ra. Đội hình tăng dần hoàn hảo được thiết lập lại. Toàn bộ quá trình này diễn ra một cách tĩnh lặng, nhanh gọn và hoàn toàn trên bộ nhớ RAM. Cấu trúc khổng lồ của toàn bộ cây Bechi không hề bị suy xuyển. Đây là kịch bản dọn dẹp tuyệt vời nhất, ít tốn kém input-output nhất. Thế nhưng sự tĩnh lặng này chỉ là khúc dạo đầu. Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta tiếp tục xóa và nốt đó cạn kiệt dữ liệu, rớt xuống dưới mức an toàn tối thiểu? Sự tĩnh lặng không bao giờ là mãi mãi. Hãy xem điều gì xảy ra nếu chúng ta tiếp tục bào mòn hệ thống. Lần này, người dùng yêu cầu xóa ID số 40. Tia sáng CPU lao xuống nốt bên phải, khóa mục tiêu vào số 40 và lập tức xóa sổ nó. Lúc này, nốt bên phải chỉ còn trơ trọi lại duy nhất khối dữ liệu số 80. Màn hình báo động đỏ chớp nháy. Theo quy tắc của Bechi bậc 5, một nốt phải có tối thiểu 2 giá trị. Nốt này đang bị thiếu hụt dữ liệu nghiêm trọng và đối mặt với nguy cơ sụp đổ. Giống như cơ chế sinh tồn tự nhiên, nốt số 80 nhìn sang nốt anh em bên trái để cầu cứu, hy vọng mượn được một khối dữ liệu. Thế nhưng nốt bên trái chỉ chứa đúng 10 và 25, là mức tối thiểu vừa đủ để nó tự sống sót. Mượn thất bại, không ai có thể cứu ai. Khi đường cùng xuất hiện, Bechi kích hoạt chiến lược tối hậu, đó là gộp nốt. Bạn hãy nhìn xem sức hút từ hai nốt còn cạn kiệt tạo ra một lỗ hổng trọng lực. Nó kéo tuột cột mốc số 35 từ nốt tra rơi thẳng xuống dưới. Cùng lúc đó, nốt bên trái chứa 10, 25 và nốt bên phải chứa 80 lao sầm vào nhau ở vị trí trung tâm và một vụ dung hợp hoàn hảo diễn ra. Nốt tra biến mất hoàn toàn. 3 mảnh ghép rời rạc giờ đây đã hợp nhất thành một siêu nốt duy nhất chứa 10, 25, 35 và 80. Ánh sáng đỏ báo động vụt tắt, nhường chỗ cho sắc xanh ổn định. Bạn thấy gì không? Chiều cao của toàn bộ cây vừa bị bẻ gãy và lùn đi một tầng. Trong khi Split giúp cây mọc lên để mở rộng, thì Merge giúp cây thu nhỏ lại khi dữ liệu bị xóa đi. Đó là bí mật tuyệt đối giúp Bechi vĩnh viễn là một cỗ máy tự cân bằng hoàn hảo, bất chấp hàng tỷ thao tác thêm xóa mỗi ngày. Chúng ta đã đi sâu vào từng bánh răng cơ học của Bechi, từ việc phân tách cho đến dung hợp. Nhưng ở góc nhìn hệ thống vĩ mô, tại sao những cơ chế phức tạp này lại tạo ra sức mạnh khủng khiếp đến vậy? Hãy cùng đo lường hiệu năng của nó bằng ngôn ngữ của toán học xem sao. Dưới đây là biểu đồ mô phỏng chi phí input-output, là số lần ổ cứng phải quay để tìm ra dữ liệu. Trục ngang là số lượng bản ghi kéo dài đến mốc 1 tỷ. Trục dọc là chiều cao của cây, tương đương với số lần truy cập đĩa cứng. Đầu tiên, hãy nhìn vào cây nhị phân với độ phức tạp unlock cơ số 2 của N. Mỗi nốt chỉ có 2 nhánh. Khi dữ liệu phình to lên 1 tỷ, đường cong màu đỏ này leo dốc không phanh chiều cao của cây chạm mốc 30. Tức là hệ thống phải thực hiện tới 30 lần truy xuất đĩa cứng cho một thao tác tìm kiếm, một chi phí tài nguyên vô cùng đắt đỏ. Bây giờ hãy nhìn vào phép màu của Bechi với độ phức tạp unlock cơ số M của N. Trong thực tế, một block 8 KB có thể chứa hàng trăm, thậm chí hàng ngàn kỳ. Giả sử bậc M chỉ là 100, hãy xem đường cong màu xanh này di chuyển. Dù lượng bản ghi chạm tới mốc 1 tỷ khổng lồ, đường cong của Bechi gần như đi ngang. Chiều cao của cây bị đè bẹp xuống chỉ còn 3 hoặc 4 tầng. Điều này có ý nghĩa gì?
Nó có nghĩa là bất kể bạn đang tìm kiếm ai trong số 1 tỷ người dùng, hệ thống chỉ cần tối đa 4 lần đọc đĩa cứng để trả về kết quả. BChi không chỉ là một thuật toán, nó là công trình kiến trúc bẻ cong các giới hạn vật lý của ổ đĩa cơ học. Đồ thị toán học đã chứng minh BChi có thể ép chiều cao cây xuống chỉ còn 3 đến 4 tầng. Nhưng trong thế giới thực, ở quy mô hàng trăm ngàn truy vấn mỗi giây, 4 lần chạm vào ổ cứng cơ học vẫn đủ sức làm sụp đổ bất kỳ máy chủ nào. Để giải quyết bài toán này, các hệ quản trị cơ sở dữ liệu không bao giờ để BChi chiến đấu đơn độc. Họ trang bị cho nó một lớp khiên bảo vệ tối thượng mang tên Buffer Pool. Buffer Pool thực chất là một phân vùng bộ nhớ RAM cực lớn, được đặt nằm chặn giữa BChi Logic và ổ cứng vật lý. Nhờ lợi thế lùn và béo của BChi, hệ thống có thể gom toàn bộ nốt gốc và các nốt trung gian nạp thẳng vào bên trong Buffer Pool. Hãy quan sát lại hành trình của một tia sáng truy vấn. Khi yêu cầu tìm kiếm xuất hiện, bước nhảy thứ nhất và bước nhảy thứ hai diễn ra hoàn toàn bên trong bộ nhớ RAM với tốc độ tiệm cận ánh sáng. Không hề có một tiếng rên rỉ cơ học nào phát ra. Chỉ đến bước rẽ nhánh cuối cùng để chạm vào nốt lá, tia sáng mới thực sự tạo ra một lệnh input-output, vật lý chớp nhoáng giáng xuống mặt đĩa cứng. Từ 30 lần truy cập đĩa cứng của cây nhị phân, BChi bóp nghẹt xuống còn 4 lần, và Buffer Pool tiếp tục triệt tiêu nó xuống chỉ còn đúng 1 lần đọc đĩa duy nhất. Đây không chỉ là thuật toán, đây là nghệ thuật dung hợp giữa phần mềm và phần cứng để tạo ra tốc độ mà bạn đang trải nghiệm mỗi ngày. Hành trình phân tích BChi của chúng ta đã đi đến hồi kết. Từ một mảng dữ liệu thô sơ vấp phải bức tường vật lý input-output, chúng ta đã chứng kiến sự tiến hóa thành một cấu trúc phân cấp mọc từ dưới lên và cuối cùng được che chở bởi lớp khiên Buffer Pool tối thượng. Sự kết hợp cơ khí này đã tạo ra một cỗ máy có thể truy xuất hàng tỷ bản ghi chỉ trong vài miligiây. Tuy nhiên, thế giới cơ sở dữ liệu không bao giờ đứng yên. BChi rất mạnh, nhưng nó vẫn lộ ra điểm yếu khi bạn cần quét một dải dữ liệu liên tục. Đó là lý do các hệ thống khổng lồ như MIT hay Postgres đã nâng cấp nó thành B+tree. Đó là một phiên bản hoàn hảo hơn, nơi toàn bộ dữ liệu bị ép xuống các nốt lá và liên kết với nhau thành một đại lộ tốc độ cao. Nhưng sự tiến hóa đó sẽ là câu chuyện cho video tiếp theo. Nếu bạn yêu thích cách tiếp cận kỹ thuật đi từ gốc rễ này, hãy đồng hành cùng học giải thuật cùng HPD nha. Hãy nhấn nút đăng ký và đừng quên bật chuông thông báo để YouTube gọi tên bạn ngay khi video tiếp theo ra mắt. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, xin chào và hẹn gặp lại trong những cấu trúc dữ liệu tiếp theo.